Nam Dương đang bị ngập lụt, tin từ Jakarta. Mưa to trong các ngày qua ở Bogor đã làm cho nhiều vùng cư dân tại thủ đô Jakarta của Nam Dương bị ngập, làm cho người dân phải rời bỏ nhà cửa. Theo cơ quan đối phó thảm trạng quốc gia nói rằng, mưa liên tục đã làm cho các con sông dâng nước tràn bờ và trên 5.000 người phải di tản. Nước lụt cũng đã làm cho 4 người bị thiệt mạng. Một người ở trong khu tạm trú nói rằng người tản cư được cung cấp đầy đủ thực phẩm và nước uống nhưng thiếu nhà cầu và lều vải. Một người khác lo ngại căn nhà gần bờ sông sẽ bị nước cuốn trôi. Một bệnh viện trong quận của ngoại ô Bekasi bị ngập, phải di tản bệnh nhân. Ngập lụt và lở đất thường xuyên xảy ra ở Nam Dương trong mùa mưa. Chính phủ ít quan tâm trong việc bảo vệ môi trường, thiếu hệ thống kiểm soát nước và thoát nước.